Đây là các sound effect đơn giản mà mình có thể làm bằng miệng. Đầu tiên là tiếng mở nút sâm banh, hơi miếm môi nhẹ và tưởng tượng trên tay là một chai sâm banh nhé. Và tiếp tục nói chữ. Tiếp theo chúng ta sẽ qua tiếng gửi tin nhắn. Giờ thì chu miệng lên một chút nè và nói chữ. Khi nói thì mình sẽ đẩy hơi mạnh ra để nó có thể phát ra luôn âm thanh luôn. Về cái sound effect này thì mình phải tập khá là nhiều lần để điều chỉnh hơi cho nó phù hợp. Và cuối cùng là cái sound effect này. Mình sẽ kết hợp cái skill số 2 và búng vào má. Khẩu hình của mình thì vẫn nói là chữ quýt nha, nhưng chỉ phát ra âm gió thôi. Canh thời điểm thích hợp và búng vào má. Sau khi búng đỏ cả má thì đã tới giờ mình phải đi làm. Mình đã dành cả ngày ở công ty bỏ hết việc luôn để có thể tập được cái skill này. Và khi mình sắp bị sếp đuổi việc thì